Chào các bé, hôm nay chúng mình cùng theo chân chú mèo cam béo ú trổ tài làm đầu bếp nhé. Đầu tiên, mèo ta lẻn vào chuồng gà để mượn mấy của trứng, nhưng chẳng may bị chị gà mái phát hiện nên phải ôm trứng chạy ngoài sống bán chết. Trông thật là ngộ nghĩnh. Sau khi thoát nạn, mèo cam liền bắt tay vào việc. Nào là ra vườn hái hành, rửa sạch rồi thái nhỏ cực kỳ chuyên nghiệp. Tiếp đến, chú khéo léo đập trứng, khuấy đều và cho vào chảo cơm nóng hổi ý. Nhìn xem, mèo cam còn biết tung trò điêu luyện như một đầu bếp thực thụ nữa kìa. Cuối cùng, món cơm rang trứng thơm phức đã hoàn thành. Mèo ta chén sạch một cách ngon lành. Đúng là một chú mèo vừa quậy vừa giỏi đúng không nào? Các bé nhớ ăn ngoan để chóng lớn như mèo cam.